Hello mọi người. Mọi người cùng đi Kyoto với cả vợ chồng mình nhé. Đợt này bọn mình sang Kyoto theo lời mời của một nhãn hàng. Bên cạnh đó thì bọn mình cũng sẽ kết hợp một vài ngày để đi chơi, cho nên là cũng sẽ có rất là nhiều điều thú vị để chia sẻ với mọi người đấy. Bọn mình bay vào chuyến 0 giờ 5 phút sáng và sau 5 tiếng rưỡi thì bọn mình đã đáp tới sân bay Kansai ở thành phố Osaka. Có một điều mà mình phải lưu ý ngay với tất cả mọi người, đấy là khi mà bay tới Nhật thì mọi người hạn chế mang các sản phẩm được làm từ thịt. Nếu có mang thì mọi người cũng phải khai báo thật là đầy đủ, tại vì họ kiểm tra khá là kỹ đấy. Từ sân bay Kansai Osaka thì chúng ta sẽ đi tàu để về trong trung tâm thành phố Kyoto nhé. Từ ga đến thì mọi người lên trên tầng 2 để chúng ta đến bến tàu, cũng rất là thuận tiện thôi. Bọn mình mua vé ở trong phòng bán vé luôn cho tiện và họ cũng có nói tiếng Anh cho nên là không có gì khó khăn cả đâu. Cách nhanh nhất từ sân bay Kansai về Kyoto đó chính là đi tàu Haruka. Mọi người đi cửa màu xanh dương để vào trong. Tàu Haruka về Osaka và Kyoto thì mặc định ở đường ray số 4 và 30 phút thì sẽ có một chuyến. Mình đã đi khá là nhiều bến tàu thì thấy rằng là khi mà chúng ta vào bên trong thì sẽ có rất là nhiều quầy bán đồ ăn và thức uống. Nhưng mà ở đây thì lại không có nhé, cho nên là mọi người lưu ý là chúng ta nên mua đồ ăn trước khi mà mọi người đưa vé vào. Và cái bàn ở trên tàu thì nó cũng rất là nhỏ nữa, cho nên là cái việc mà ăn bánh hay là uống nước nó sẽ thuận tiện hơn là việc mọi người ăn cơm bento. Ok, bọn mình vừa mới tới khách sạn nhưng mà 2 giờ thì mới được check-in. Thank you. Arigato gozaimasu. 2 giờ thì mới được check-in mà bây giờ thì mới có 11 rưỡi thôi thì bọn mình sẽ đi ăn trưa. Nhiều mắt hay chưa? Vẫn đeo kính, sợ thật. Từ 9 giờ đêm ngày hôm qua, bây giờ thì đang là 11 rưỡi Nhật thì tính ra khoảng là 9 rưỡi giờ Việt Nam, tính ra vậy là cũng khoảng 12 tiếng di chuyển. Mà nó cũng nóng đấy mọi người. Đây là lần đầu tiên bọn mình đi Nhật vào mùa hè nên là thấy khá là nóng. Quay cho mọi người xem phố phường chút. Khách sạn của bọn mình thì cách Tokyo Station khoảng tầm 500m, đi bộ ok. Đây là lần đầu tiên bọn mình đến Kyoto vào mùa hè. Được trước, cách đây 6 năm thì bọn mình đến Kyoto vào tầm mùa thu đông, cho nên là trời mát mát rất là dễ chịu. Tôi đã tìm ngay được một hàng cơm mì Wagyu ăn sang thế. Ui dồi ôi, Nó còn có nhiều cái một loại. cái set này 5.000, 1.200, 5.300 yên Nhật. Để vợ xem menu nhá. Nhưng mà trông cũng hấp dẫn đấy mẹ. Trông cơm bò Wagyu mọi người sẽ có trứng nhé các thứ. Cũng giống như đi châu Âu thôi, thì khi mà tìm một quán ăn nào đấy bọn mình sẽ lên Google và đọc review. Ở Nhật ý, thì họ có một cái thói quen là họ rất thích đi ăn và về họ đánh giá review Google, cho nên là chỗ nào mà nhiều sao thì khá là uy tín. Mọi người tham khảo cái cách này khi tới Nhật ha. Quyết định là sẽ đi vào ăn tiệm này luôn, Wagyu Hokusai. Quyết định ngồi tầng 2 cho mát. Ồ, nhưng mà ở đây nhà bản quyền mất rồi. Trong menu thì mình thấy có khá là nhiều loại cơm để cho mọi người có thể lựa chọn. Bên cạnh đấy thì cũng có cả nhiều kích cỡ nữa. Bạn nào ăn ít, ăn vừa hay là ăn nhiều thì có thể chọn cái kích cỡ phù hợp nhé. Mặc dù là hai vợ chồng mình thì chọn hai loại cơm khác nhau, nhưng mà mình thấy rằng là cái hương vị nó cũng có một cái sự tương đồng. Hương vị của bò xào này, nước tương hay là cơm thì khá là giống nhau. Hạt cơm dẻo, bò xào thấm đẫm với cả nước tương và rất là mềm. Một bữa trưa như thế này thì vừa nhanh, vừa gọn và vừa tiện. Nói chung thì khi mà đến trung tâm Kyoto thì mọi người có thể thử tham khảo quán này nha. Đồ tráng miệng mà bọn mình thấy được review cũng khá là cao. Thì ở Kyoto mọi người thì sẽ đặt đặc sản cái này như kiểu bingsu ấy, trong đấy thì sẽ có thạch matcha, đậu đỏ mochi, xong rồi tưới thêm matcha lên. Đó. Cái này ăn trời nóng thì rất là hợp. Có cả viên kem nữa kìa. Cái này của mẹ là loại có kem này. Mọi người đánh giá là quán này ở bên trong rất là hoài cổ. Bọn mình sẽ ngồi vào thử xem. Quán chỉ nhỏ nhỏ bé bé vậy thôi. Một phần này thì sẽ rơi khoảng tầm hơn 1.000 yên, 1.400. Đó. Mình sẽ post cái giá tiền quy đổi thành tiền Việt Nam cho mọi người có thể dễ tưởng tượng ha. Đợt này yên Nhật đang là 18, đợt trước bọn mình đi thì là yên Nhật là 16, còn bây giờ thì đang là 18.
bố muốn ăn cái nào? Cái này cũng đã là dai dai rồi này. Thế Thôi ăn bố- cái này. Tôi ăn cái này đi. Ăn cái này nhá. Hai cái này. Ăn cái này nhá. Ăn cái này đi, cho cái ăn thử kem. Với cả chắc là gọi một cái green tea không? Còn Trang trước này. Cái này là chè à? Chè, kiểu dạng chè bố ạ, không phải là Cái này thì là chè. cái gì nhỉ? Tự nhiên quên mất tên nhỉ? Bingsu á? Bingsu. Cái này hơi nhiều nhỉ? Không gian quán thì rất là hoài cổ mọi người ạ. Làm từ gỗ này, xong rồi tre trúc, rất là đặc trưng của vùng Kyoto. Và mọi người nhìn này, họ treo mấy cây nhỏ nhỏ xinh xinh. Trong này nhá, cực kỳ là mát và cảm giác nó dễ chịu lắm. Tường này cũng là kiểu như là tường họ đắp đất này. Đậm vị trà thật ra cũng được giống như mình uống ở nhà nhờ. Cái này thì là đúng là trà kiểu pha không ấy. Cái ngon. Cái này là chè đậu đỏ, ở trên là sốt matcha mọi người ạ. Kiểu như là matcha được đánh rất là đặc ấy. Rồi họ tưới sốt ở trên, xong rồi sẽ có thạch, có mochi và có kem. Ui, ăn tỉnh cả người luôn ấy. Ngon lắm. Ừ. Chè đậu đỏ nó không hề kiểu bị nó ngọt, nhưng mà nó ngọt rất là thanh nhẹ luôn ấy, nó không bị ngọt sắc lên ấy. Anh nghĩ tại vì nó có cái độ đắng của Matcha, đậm của matcha nó dằn lại ấy. Cái này là gì bố? Ăn thử đi, ăn thử đi. Anh nghĩ là mochi. Mochi. Chắc là mochi đó. Ngon. Có rất là chè này. Cái chè rất ngon, chè rất ngon luôn. Non nê xong rồi, bây giờ thì bọn mình sẽ vào trong tòa này để mua quần áo và mua đồ. Thật ra là cũng ít dịp vợ chồng mình đi Hàn Quốc hay là Nhật Bản vào mùa hè lắm. Tại vì là vào mùa hè thì ở bên này thời tiết cũng khá là nóng, nên bọn mình hay chọn những cái mùa lạnh, mùa mát đi thì nó sẽ dễ chịu hơn. Cho nên đợt này tranh thủ khi mà sang đây vào mùa hè thì bọn mình cũng không mang đồ quá là nhiều. Mặc dù cùng là Uniqlo hay là những cái thương hiệu cũng có tại Việt Nam, nhưng mà mình thấy rằng ở bên này đôi khi thì mẫu mã sẽ đa dạng hơn và giá cũng sẽ mềm hơn là khi mà mình mua ở Việt Nam nữa. Nói chung là vợ chồng mình là những người thích mặc đồ trơn màu này, không quá là nhiều hình thù. Bọn mình quan tâm nhiều vào chất lượng và form dáng, cho nên là khi mà sang bên này mua đồ thì quá là đã luôn. Đây, phòng nhỏ nhỏ xinh xinh như này thôi mọi người. Đây cả phòng rồi đó. Phòng này bọn mình đặt lại còn kiểu rộng hơn nữa ấy. Tại vì là cái phòng nhỏ hơn thì nó sẽ không có cái cụm ghế sofa này. Nhưng mà bọn mình muốn đặt phòng nó rộng hơn một xíu, cho nên là trông nó như thế này, rất là basic, cơ bản thôi. Bọn mình đặt cái khách sạn này luôn, tại vì là hôm tới thì bên khách hàng, bọn mình đi sự kiện với bên khách hàng ấy thì họ cũng đặt cái khách sạn này, cho nên là bọn mình đặt luôn ở đây để mà tiện di chuyển, đỡ phải di chuyển giữa nhiều khách sạn với nhau ấy. Cho bọn mình ngất đây. Chắc là phải nghỉ ngơi, tắm rửa rồi ngủ nghe một tí. Bởi vì là đến bây giờ là đầu nó bắt đầu hơi kiểu hôm qua ngủ ít thì mọi người nó bắt đầu quay rồi. Nó bắt đầu chậm. Đấy. Ok. Chắc là bọn mình sẽ nghỉ ngơi một chút xíu, xong rồi tối nay thì bọn mình sẽ đi ăn tối, xong rồi đưa mọi người ra ngoài ngắm phố phường. Đây là tháp Kyoto. Nhìn ở ngoài trông rất là to luôn. Ở bên cái đường đối diện mà gần khách sạn bọn mình ấy, có rất là nhiều quán ăn, mà nhiều cái quán nướng kiểu dạng nhậu, uống sake rồi các cái xiên nướng lắm. Ngửi từ bên này mà đã thấy kiểu toàn mùi nướng rồi. Mày muốn ăn quán nào? Ok, ăn quán này nhá. Là quán nhậu ấy mọi người, cho nên là mỗi món nó sẽ là những cái món nướng kiểu xiên nhỏ nhỏ như thế này, thì kiểu có tim gan lòng mề, thịt gà rồi thịt bò các thứ. Cái này quả nhậu để uống bia.
Một trong những món mà được mọi người đánh giá ở trên Google rất là cao đấy là tim gà và gan gà mọi người ạ. Cái gan này ấy, thì họ nhúng qua cái nước sốt teriyaki, sau đó thì họ sẽ nướng rất là nhanh thôi, kiểu nó vẫn còn tái ở bên trong. Đây, mọi người sẽ nhìn thấy nó vẫn sẽ còn hơi đỏ đỏ như thế này này. Đó. Nói chung là quán này thì vợ chồng mình tìm ngẫu nhiên thôi, nhưng mà ăn khá là ngon mọi người. Đấy cũng là lý do tại sao mà nó có tới 2.000 đánh giá nhưng mà tận 4.6 sao. Cho nên là nếu mà để tìm các quán ăn ngon ở Nhật thì mọi người lên Google Maps để tìm ha. Mình thấy tiện lắm. Uy tín. Ăn khá là no đấy mọi người ạ. Dạ. Kiểu mọi người sẽ nhậu, ngồi uống lai dai, kiểu uống bia, xong rồi ăn xiên nướng, xong rồi ăn lặt vặt mỗi thứ nó có một ít. Khi mà bỏ ra thì cảm giác là không nhiều, nhưng mà khi mà ăn thì rất là no luôn. Ngon. Ôi, đúng là sang Nhật thì Cam sẽ siêu thích nhờ. Cam sẽ siêu thích khi sang Nhật luôn đấy. Cái này là móc ra gì? Chìa khóa. Chợ Nishiki hay còn được mệnh danh là nhà bếp của Kyoto là một khu chợ truyền thống nằm ở trung tâm Kyoto của Nhật. Chợ dài khoảng 400m và nằm trên con phố Nishiki Koji. Chợ hoạt động cách đây 400 năm và từng là một khu chợ bán cá. Nhưng vào năm 1993 thì được hoàn thiện mái che toàn khu chợ, tạo nên một không gian ẩm thực như ngày nay. Hiện tại thì vợ chồng mình đang ở chợ truyền thống Nishiki. Chợ truyền thống này là một trong những chợ mà có mái ở trong nhà rất là tiện và rất là nổi tiếng ở Kyoto mọi người ạ. Nếu mọi người đi ngày mưa hay ngày nắng đều cũng rất là ổn luôn. Ở trong này thì có rất là nhiều quán ăn cũng như là nhiều những cái quán mà mọi người có thể ăn những cái đồ ăn vặt đấy mọi người. Chợ khá là đông tại vì bây giờ đúng là giờ ăn trưa mà. Bọn mình sẽ tìm một cái gì đấy để ăn trưa ở đây luôn ha. Quán lại khá là đông khi mà chúng mình bắt đầu vào ngồi. Bữa trưa lần thứ nhất của vợ chồng mình. Hôm nay sẽ đi ăn nhiều cái bữa nhỏ nhé. Ở đây thì người ta sẽ có miễn phí cái nước lọc hoặc là trà xanh. Cái xe mà bọn mình gọi ấy vừa có lườn cá ngừ này, vừa có bụng này, mà vừa có phần diềm nữa. Cho nên là ăn độ béo tăng dần. Cái phần diềm bụng là sẽ là cái phần béo nhất. Nhưng mà cá rất là mềm. Phần bụng béo nhỉ? Mềm, nó tan trong miệng luôn. Cá ngừ thì thật ra cũng ở mức khoảng tầm 8,5 điểm. Nhưng mà phải công nhận một điều là cái phần bụng cá ngừ mọi người, nếu mà bạn nào mà không thích ăn cái phần lườn cá nó sẽ hơi chua nhẹ thì mọi người chọn phần bụng này đi, ăn béo mềm ngon lắm. Cái này nó không di chuyển được mọi người, cái này nó không di chuyển được, nó dính vào bàn luôn rồi. Một phần bò như thế này thì sẽ có giá là 2.000 yên, rơi khoảng tầm 360. Thì là 4.001 là sẽ rơi vào khoảng, cái phần sushi này thì sẽ rơi 4.001 yên thì sẽ rơi vào khoảng 720.000. 750.000 nhỉ? Khi mà đi du lịch ấy, thì bọn mình quy đổi tiền tệ, bọn mình sẽ vào cái phần máy tính này. Ở trong này thì mọi người ấn vào cái nút, giữ vào cái nút máy tính ở cuối này thì nó sẽ có một cái mục đấy là chuyển đổi. Thì mình sẽ ấn cái chuyển đổi này, thì ở đây thì sẽ hiện ra các cái đơn vị tiền tệ. Ví dụ như mình chọn yên Nhật ở đây chẳng hạn, thì ví dụ lúc nãy bố Kiên bảo là 4.100 thì nó sẽ rơi vào 735.877. Nói chung là nó sẽ ra một con số luôn để cho mình có thể ước lượng chính xác được. Đó, cái này thì mình nghĩ rằng là nó cũng sẽ để vợ thử xem là nó còn cập nhật chính xác không nhé. 1.000 yên bây giờ đang là
17,9. Hơi rẻ hơn cho tỷ giá bây giờ một xíu. Rẻ hơn tỷ giá là so với chỗ mình đổi thôi, nhưng mà cái này có phải là nó cũng sẽ cập nhật đúng đấy, tại vì mình nhớ lần trước đi thì là 16 còn bây giờ là 17,9. Đó thì mình đổi như này thì sẽ rất là tiện. Mình mua sắm cái gì hay là mình đỡ phải kiểu nhân hoặc là mầm ra ấy. Trông như thế thôi mà khá là no đấy nhờ mình nhở. Ok, nhưng mà bọn mình sẽ không dừng lại ở đây đâu, bọn mình sẽ đi nhiều hàng thêm để thử nhiều món khác nữa ha. Thấy có một hàng hải sản mà có bán những cái xiên như này, cho nên là bọn mình mua ăn thử luôn. Thì bọn mình có mua lươn, mực với cả bạch tuộc. Thì ở đây thì mẹ Loan đang ăn thử trước lươn. Ok, thank you very much. Mình sẽ ăn thử con bạch tuộc này trước. Ở bên trong nó có trứng hả chồng? Có trứng nữa. Đây là con mực này. Kia là con bạch tuộc. Đây là mực ống. Mực trứng. Cái này mực này giống như là mực trứng ở Nha Trang, Việt Nam mình. Đúng là mực trứng luôn đúng không? Cái nhạt hơn. Cái nhạt quá. Mà hơi nguội cho nên nó bị tanh. Khô. Cái bạch tuộc kia ngon hơn mọi người ạ. Lươn này thì cũng phủ sốt teriyaki và giống như là mình bình thường mình ăn cơm lươn ấy. Nói chung là cũng được. Con bạch tuộc ngon nhất. Bạch tuộc ngon nhất. Ngon nhất. Bọn mình thấy rằng là nếu như là mọi người mà đi vào mùa thu hay là mùa đông ấy, thì sẽ dễ chịu và thích hơn rất là nhiều. Nếu mà đi mùa hè thì thời tiết nó nóng này, cộng với việc là trong chợ mọi người ta nấu nướng nhiều ấy, cho nên là sẽ tạo một cái cảm giác nó cũng sẽ hơi ngột ngạt một xíu. Thức ăn này nhìn trông rất là bắt mắt đấy mọi người, nhưng mà đều là đồ giả đấy. Đây. Không, những cái bên trong kia thì là thật kìa. Khơi trong thì không nói, nhưng mà ý anh bảo là những cái mà người ta bày ra này như kiểu wagyu hay là tempura đây này, nó đều là giả. Mình thấy một cái hàng này nó là kiểu như là giống như cá bò của Việt Nam mình ấy mọi người, mà có tẩm gia vị trông rất là ngon, cho nên cô ấy mời ăn thử đây. Cô mời ăn thử. Ngon lắm mẹ ạ. Là ngọt hả bố? Nó thiên ngọt nhiều hơn, mặn ngọt nhưng mà thiên ngọt nhiều hơn. Arigatou gozaimasu. Ngon nhỉ? Các ấy mời bọn mình ăn thêm cả mực. Arigatou gozaimasu. Cũng ngon à? Cũng ngon. Bên này thì là các loại hạt và bác ấy đang mời mẹ Loan thử các loại hạt, ví dụ như là hạt rẻ cười này, xong rồi hạt rẻ này, xong rồi bọc ở ngoài là matcha. Cuối cùng là bọn mình quyết định sẽ mua cái cá giống như kiểu cá bò ấy, mọi người đây, con cá đấy là con cá này. Và cái hạt này là bọc ở ngoài là đậu tương, thơm lắm. Với cả cá bò này. Bột đậu nành, thơm. Bọn mình tìm được một cái hàng bánh mì cà ri ở ngay đối diện luôn. Thì ở Nhật ấy mọi người, họ rất là thích kẹp cà ri ở bên trong bánh mì. Sau đó thì sẽ tẩm bột chiên xù và chiên lên nhá. Không biết là nó có giống cái vị mà mình ăn cơm cà ri không? Anh nghĩ là giống đấy. Đây mẹ ăn thử xem. Ui rồi nó giòn. Cà ri này Cam thích đấy. Mẹ cho giấy đi. Ok. Itadakimasu. Nó giống cái cơm cà ri Nhật mình hay ăn. Ở ngoài là bánh mì xong rồi phủ bột chiên giòn. Xong rồi cái này được chiên lên. Dễ ăn. Dễ ăn. Ngon. Cái bánh này phải ăn nóng. Ngon. Có một loại nữa, loại phô mai. Bọn mình chỉ chọn loại là đơn giản nhất là loại có vừng ở bên trong thôi. Người ta có những cái bột đậu nành mà phủ giống như cái hạt lúc nãy mọi người. Xong rồi bột mè đen nữa thứ, xong rồi có cả cái này giống như, mình không biết là có phải là giống như kiểu bánh đậu xanh của Việt Nam mình không, nhưng mà nó là làm từ mè đen. Còn cái này thì làm từ mè vàng. Khi mà đi du lịch ý, những cái mà mình không biết về công dụng hay là cách sử dụng ấy thì mình sẽ hỏi ChatGPT cho nhanh. Đấy, ví dụ như đây mình chỉ cần chụp lại thì người ta sẽ cho mình thông tin, bạn sẽ cho mình thông tin chi tiết luôn. ChatGPT của mẹ tên là gì? Auri. Auri à? Còn của anh tên là Chun Chun. Trong ảnh là gói bột đậu nành rang pha trộn hạnh nhân với mè đen, Kurogoma Almond Kinako. Đây là mọi người sử dụng ChatGPT mình thấy nó sẽ rất là hữu ích luôn. Mọi người chỉ cần chụp cái sản phẩm này lên thôi thì nó sẽ phân tích cho mình tiện lắm. Rắc lên mochi đấy chồng, chính là cái rắc lên mochi, warabi mochi, bánh gạo Nhật.
Cái này pha với cả nước nóng uống thêm một thìa đường nó sẽ giống như kiểu bột sắn của Việt Nam mình ấy mẹ. Nhưng mà mùi nó sẽ khác ha, tại vì cái này làm từ đậu nành mà. Uống mà mua rất nhiều đồ ở đây luôn. Và mua đậu nành ấy. Còn đây là cái kem mè đen này mọi người. Ở trên rách cả mè vàng. Cái bột đấy ngon mà mẹ. Mấy lần mình ăn thì đã thấy thích cái bột đấy rồi. Mình mua về để mình uống ngũ cốc buổi sáng. Đúng rồi, ngon lắm. Thường thì ở Nhật ấy, bọn mình khi mà đi thì bọn mình sẽ dùng thẻ credit card, đặc biệt là JCB. Khi mà thanh toán ở Nhật sẽ rất là thuận tiện. Đây giống như mẹ Loan đang scan trên Apple Pay đây. Ngoài ra thì mọi người chú ý là sẽ sử dụng tiền mặt khá là nhiều. Ở bên Nhật kiểu ví dụ như là những cái quán ăn hôm nay ở trong chợ ấy là người ta không có xài bằng thẻ nhiều đâu. Cho nên là các bạn đi Nhật các bạn phải chuẩn bị cả tiền mặt ha. Còn lại thì bọn mình cứ cho thẻ vào trong máy điện thoại thôi. Em sẽ mang về để uống ngũ cốc buổi sáng. Tại vì nó kiểu nhiều protein với cả vitamin E. Có thơm mùi mè không? Không bị ngọt quá. Ngon. Wow, nó giống như cái vị mè đen mình uống trên cà phê nha mẹ nhỉ? Đây là đi mua sắm của người già khi đi du lịch. Cá với cả hạt. Đấy, quay lại câu chuyện thanh toán thì khi mà mọi người thanh toán bằng thẻ tất nhiên nó sẽ có một cái hạn chế, đấy là nó sẽ tỷ giá nó đổi đôi khi nó sẽ khá là cao. Nếu mọi người quẹt thẻ, ví dụ đơn giản mọi người mua cái đồ đấy với giá 100.000 đó, thì mình quẹt thẻ thì mình sẽ mất khoảng tầm 102, 103 ngàn đó. Nhưng mà bù lại thì mình sẽ không phải mang quá nhiều tiền mặt rồi ví vóc lỉnh kỉnh. Nhất là khi người ta giải xu ấy. Đúng rồi. Cái thứ hai đấy là khi mà sau một chuyến đi du lịch về thì mọi người có thể kiểm soát được là cái khoản tiền mà mọi người đi trong cái khoảng thời gian đó nó là bao nhiêu. Nó cũng sẽ rất là sao kê ra thôi là mọi người có thể biết được là mọi người sẽ chi tiêu như thế nào rồi. Nó là tỷ giá thôi, nhưng mà ví dụ như có những cái mà mình kiểu cashback lại đối ấy. Quán đây nhé mọi người, mình nghĩ chắc là tiệm này thì sẽ có nhiều chi nhánh nhỉ? Kem rất là ngon cực kỳ luôn đấy. Đây là một trong những tiệm matcha khá là nổi tiếng ở Kyoto. Bọn mình sẽ tới đây để mua matcha đem về. Với thương hiệu matcha này thì trước đây vợ chồng mình đã mua rồi và có thể mua được ở Việt Nam. Nhưng mà đây mẹ đang xem lại giá. Tại vì mỗi một người thì sẽ chỉ được mua một hũ thôi, cho nên là mình chọn cái vị mà mình hay uống. Cái này ở nhà thì giá nó sẽ dao động tầm khoảng độ 800-900 một hũ 40g này. Nhưng mà ở bên này thì chỉ có khoảng độ 300.000 thôi mọi người ạ. Rất là rẻ. Nhưng mà tại vì chỉ được mua một hũ một lần thôi thì mình nghĩ là người ta cũng để tránh cái tình trạng mà người ta nhặt về để người ta buôn bán lại ấy. Cho nên là mỗi người sẽ chỉ được mua một lần thôi. Nhưng mà mình không biết là nếu mà ví dụ lần tới, ví dụ mình vừa ra khỏi cửa hàng xong mình lại vào và mình mua thì có được không nhỉ? Anh cũng không biết, anh nghĩ chắc được mà. Thực ra thì mình muốn tìm thêm những cái hãng khác lạ lạ mà ở Việt Nam mình chưa được thử ấy. Cho nên là mình mua một hũ này thôi, sau đấy bọn mình sẽ đi tìm thêm những cái hãng khác để bọn mình thử thêm. Con sông Kamo nổi tiếng ở Kyoto thì nó sẽ chia hai bờ. Bờ bên này sẽ là những cái nơi mà để mọi người đi phố cổ cũng như là đi chùa chiền rất là nổi tiếng ở Kyoto mà bọn mình đã đi rồi, cho nên năm nay bọn mình không quay lại. Còn cái phía mặt bên này thì nó là phía mà nhiều đường phố rồi trung tâm thương mại các thứ hơn. Sau khi mà đi xe buýt vòng vòng thành phố thì bọn mình quyết định là sẽ xuống ở con phố Kawaramachi. Đây có thể coi là một nơi sầm uất và trung tâm nhất ở Kyoto. Nếu bạn muốn trải nghiệm ẩm thực hay là mua sắm những gì đặc trưng nhất ở thành phố này thì mọi người có thể qua con phố này nhé. Trước chuyến đi Kyoto này thì vợ chồng mình cũng đi khá là nhiều nơi như đi Hà Nội này, đi Nha Trang này, đi Phuket này. Cho nên là chuyến đi Kyoto lần này thì bọn mình không đặt ra một cái chỉ tiêu
là phải đi quá nhiều những cái địa điểm du lịch như mọi người kiểu vẫn hay đi, mà chúng mình cứ đi theo cảm xúc thôi. Cảm thấy cái gì hay, cảm thấy cái gì tiện, cảm thấy cái gì cần thì chúng mình sẽ dừng lại. Bọn mình cũng muốn giới thiệu đến mọi người là ở Kyoto không chỉ có chùa chiền mà trong thành phố cũng sẽ rất là đẹp. Mọi người cùng xem những hình ảnh mà bọn mình quay được nhé. Gì đấy? Mẹ mua được cái này hay cực. Dầu thơm à? Dầu gió, dầu con hổ. Gì đấy? Lip balm. À, lip balm. Xinh nhỉ? Kem nẻ. Mình ngồi ở bờ sông này bắt đầu tối rồi, xong rồi quay đây nó bắt đầu mờ thế này. Uma River thì là một cái khúc sông đoạn này ấy, mọi người, là một đoạn rất là nổi tiếng, khách du lịch người ta qua đây rất là đông. Đó, xong rồi gần phố, gần những cái khu phố cổ các thứ nọ kia. Bây giờ thì bọn mình sẽ chuẩn bị đi ăn tối. Nhưng mà phải nói thật rằng là 6 năm trước khi mà bọn mình đến đây ấy, thực ra lúc đấy đến nó cũng kiểu chớp nhoáng thôi. Nhưng hôm đấy mình có mặc kimono. Có, mình đi 2 ngày xong rồi. đấy là mình đi đến có một buổi thôi, chồng chỉ có mặc kimono, xong mình vào mình chụp ảnh, xong rồi đi luôn hả? Thay đồ. Hồi đấy là bọn mình đi với cả Ninh với cả Thảo, xong đấy là bọn mình ngồi ở quán ngay gần đây này. Xong rồi mình còn nhớ là lúc mà mình ngồi trên cái quán đấy thì có một anh kiểu sao là đánh đàn guitar. Xong rồi là mình thấy anh ấy đánh hay quá là mình mới xuống, mà mình thấy anh ấy có bán đĩa, xong mình mua về, bây giờ vẫn còn đang ở nhà mình, thì nào mình vẫn bật nghe. Mà cái cảm giác, nhưng cái cảm giác bây giờ quay lại ấy, nó vẫn giống hệt cái hồi đấy, tức là nó mang lại một cái cảm giác rất là dễ chịu ấy. 6 năm rồi nó không thay đổi nhiều nhỉ? Không thay đổi nhiều. Và chỉ có mình là thay đổi. Mình già hơn. Nhưng mà đợt đấy thì bọn mình bị mất hết suộc, mình format nhầm thẻ nhớ, cho nên là bây giờ mới có vlog Kyoto này. Nói chung là chuyến này khi mà đến Kyoto, thay vì việc là đi những cái điểm du lịch nổi tiếng ra, thì bọn mình muốn là sẽ đi kiểu loanh quanh lượn lờ, ngắm nghía mọi thứ thôi, chứ cũng không nhất thiết là phải đi kiểu để check in cái địa điểm nổi tiếng. Rồi vườn tre, vườn trúc, xong rồi chùa có nhiều cái cổng đỏ. Và mặc dù là lần trước mình cũng chưa đi hết được đâu, nhưng mà bọn mình vẫn nghĩ là bọn mình sẽ vẫn có dịp quay lại Kyoto. Và lần này thì mình sẽ muốn là đi theo cái tâm trạng đấy là bọn mình sẽ thong thả nghỉ ngơi trước khi bọn mình đi làm. I am sold, but I don't mind the cold. I have walked this street 1,000 times or more, and I hope that I still do when I'm old. Here, memories flash in front of me, I see them clearly. A life I once had is sealed in this town of concrete and stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Vẫn có hoàng hôn đỏ đằng kia nhỉ? Hoàng hôn lâu thế. Bọn mình tính ăn pizza mọi người ạ, nhưng mà bọn mình thấy một hàng lẩu sukiyaki ở ngay bên cái bờ sông chỗ bọn mình vừa mới ngồi ấy, cho bọn mình sẽ vào. Mình vừa ngồi ở chỗ cái thềm ở dưới kia kìa, xong rồi bây giờ lên trên này ngồi ăn. Arigatou gozaimasu.
Lẩu sukiyaki thì lần nào đi Nhật bọn mình cũng có ăn chấm với cả trứng sống ấy mọi người. Bò thì nhúng với cả nước tương. Bây giờ mình mới biết là để sơ chế cái nước sukiyaki này mọi người, thì cô ấy sẽ để cái mỡ vào này, sau đó thì cô ấy rắc một chút đường, sau đó thì cô ấy sẽ áp chảo bò mẹ ạ. Để làm nước dùng chứ không phải là đổ thẳng nước dùng, nước tương như các hàng bình thường mình hay ăn. Đó, sau đó thì cô mới đổ cái nước tương bò vào là dạng xào thôi cũng được. Đặc trưng của sukiyaki thì sẽ chấm miếng bò vào trong trứng đã đánh. Đó, sau đó thì mình sẽ ăn thôi. Miếng bò to nhỉ? Nó rất là mềm luôn. Ngon lắm rồi. Cô ấy cho hành tây này, hành baro này, đậu này, miến, bò cô xếp vào, xong rồi cô sẽ cho đường vào. Lượng đường mình thấy cũng khá nhiều đấy. Cũng phải, từ nãy giờ cũng phải 3-4 thì cà phê rồi. Sau đó thì cô sẽ đổ nước tương vào. Chắc là cái loại lẩu mà mình gọi là loại lẩu khô. Tôi hỏi bọn mình là có ăn thêm cơm không? Lần đầu tiên ăn lẩu mà sẽ có thêm cả cơm nhỉ mẹ nhỉ? Arigatou gozaimasu. Có nghĩa là mình vừa hỏi cô ấy thì cô bảo là ở quán là không có nước súp. Có nghĩa là ở quán này là không có nước súp. Tất cả lẩu sukiyaki thì đều sẽ làm với kiểu áp chảo như thế này. Kể cả các nguyên liệu như là miến, đậu phụ hay là hành bao hay là hành tây. Sau đó thì ăn kèm với cả cơm. Nếu mà các bạn muốn ăn thêm cơm vẫn chấm với cả trứng. Có một cái điểm là hơi nhiều đường một xíu, hơi ngọt một xíu. Hồi đầu mình cứ tưởng là cái ngọt đấy nó sẽ từ nước tương, chứ mình không nghĩ là nhiều đường. Bọn mình vừa ngồi ấy thì sẽ có rất là nhiều những cái hàng mà họ để những cái lán ngồi ở ngoài như thế này ra hai bên bờ sông. Mọi người có thể ngồi đây để ăn nha. Với cái nóng khắc nghiệt như ngày hôm nay thì mình nghĩ rằng là đi trung tâm thương mại là hợp lý nhất. Bọn mình sẽ dẫn mọi người tới Kyoto Barn. Ở đây thì sẽ có một cái hiệu sách ở bên dưới rất là rộng luôn. Ở thư viện Marugen thì cũng sẽ có cả cà phê, cho nên là bọn mình cũng tranh thủ ăn trưa ở đây luôn. Đây là nước ép dưa hấu cùng với cả kem tươi, béo ngậy, thơm mùi sữa ở bên trên. Bọn mình gọi cơm omurice, phần cơm của mình là cơm truyền thống. Của mẹ heo cũng là như vậy nhưng có thêm một phần thịt bò băm viên ở bên trên. Cái nhà sách này siêu rộng luôn đấy mọi người ạ. Mà đầy đủ các thể loại luôn. Kiểu như là nó là 2 tầng của trung tâm thương mại luôn ấy. Doraemon này. Doraemon bản tiếng Anh đó. Tiếp. Chuyện này hay hơn trên phim rất nhiều. Bạn nào mà đã xem phim rồi thì mọi người nên đọc. Tại vì đọc nó là một kiểu cảm giác khác hẳn khi xem phim. Sau khi ăn trưa xong thì bọn mình lượn vòng vòng ở hiệu sách Marugen ở Kyoto. Đây là một trong những hiệu sách lớn nhất ở đây với hơn 1 triệu đầu sách. Để đến đây thì mọi người có thể đi tàu bằng ga Kyoto Kawaramachi Station và chỉ mất 4 phút đi bộ từ ga thôi. Rất là thích cái bút dạ lông này, bọn mình sẽ mua về cho Cam. Nhưng mà đây thì người ta bán lẻ thôi. Times have I fallen for you? Every promise you never delivered. How many times all the words that you said had me mixing the sweet with the bitter? But I know what you're saying, don't need no explaining. You're making me shake and shiver. You shine in your shoes, but hey, I got news. I ain't falling for all of that glitter this time. Ready as I can be. This
this time I'll be running free. I've been afraid to go out in the night just to fall on my deepest desire. How many times did I call it a day, leave it. Cái này để mẹ làm gì? Mẹ để đồ skincare. Mẹ để lên bàn được mà. Đố mọi người biết là những cái viên đá này nó sẽ để làm gì. Tức là mình nhìn qua mình tưởng nó là một cái kiểu để đắp đũa ấy, nhưng mà không phải. Cái này khi mà mình bôi oil hoặc là kiểu như là body lotion thì mình sẽ dùng cái này để mình massage cơ thể, và nó sẽ giúp cho mình có thể lưu thông được hệ huyết và nó sẽ làm giảm sinh cũng như là tuần hoàn máu trong cơ thể của mình. Món nào xinh à bố? Cái màu ở giữa xinh ấy. Màu này nhá. Nhưng mà mấy cái này sao ăn? Ở trong nó là mì thật mà, đúng không? Đây là dành cho 7 chú luôn ăn hết rồi. Không, 7 chú luôn không dành ăn cái này. Này, người tí hon. Người tí hon ăn. Gói xinh quá. Cái gói spaghetti xinh. Có thích cái gói này. Popcorn. Bé xíu luôn mọi người. Taking it step by step. I'm running and running. I'm not slowing down just yet. Sâu vào các con ngõ thì có rất là nhiều hàng quán mọi người ạ. Cho nên là khi mà tới đây thì mọi người nhớ nhá, là mọi người đi vào các con ngõ chứ đừng đi chỉ ở mỗi phố chính. Bọn mình thì rất là thích chụp ảnh cho nên là có cả máy phim, máy cơ. Sao mẹ? Mẹ đang bảo là nếu mà mình đang nhìn thấy trong vòng kính cái nắng này, mình có bắt được cái ánh nắng đấy không? Nó lóa lên đúng không? Ừ. Được đó. Shinkyo-goku là một trong những con phố mua sắm dài khoảng tầm 500 m. Đây là một khu phố mua sắm có mái che và rất là đông khách. Không phải là chùa lớn nhưng mà trông cũng rất là đẹp. Mẹ muốn vào không mẹ? Mẹ mặc váy ngắn đi, anh nghĩ chắc là mình vào đến cửa thôi, chúng mình không vào đến trong điện. Bọn mình dành ra cả chiều để chơi tại đây. Shinkyo-goku thì hướng tới giới trẻ và du khách, có nhiều cửa hàng là quà tặng này, thời trang, game center, rạp chiếu phim. Ở đây cũng là một nơi để các bạn có thể lựa chọn là ăn uống đường phố và cà phê. Teramachi thì còn được xem là Temple Town, mang đến nét truyền thống với nhiều cửa hàng đồ tôn giáo, thảo dược, sách, đồ cổ, kết hợp hài hòa giữa không gian lịch sử và cửa hàng hiện đại. Chúng mình nhìn thấy một cái tiệm mà vừa mới cho chân vào các bạn ấy đã bâu rồi này. Ê, ok nhá. Ok mà. Bọn mình thấy sao? Em không thích cảm giác này. Nó có bị buồn buồn ý. Nó cứ lộ rỗ ở chân ấy mọi người. Mẹ không quen à? Bố cứ tưởng bố sẽ là người buồn, hóa ra mẹ là người buồn à? Tại vì là mình có máu buồn ở chân rất là nhiều, mình tự phù chân. Nhưng mà em có cảm giác như là kiểu... Có cái gì? Trời nóng quá đây không biết đi đâu. Mình thấy cái hàng này hay hay. Bọn mình cũng chưa thử dịch vụ này bao giờ. Cho nên là bị căng thẳng đấy. Nó bâu sang chân anh nhiều hơn mà. Ê, các bạn ấy đang gì à? Tất cả những cái ghét của chúng mình. Chắc là chân anh ghét hơn chân Chân anh thối hơn.
Nói chung là để mà đi hết khu này anh nghĩ chắc phải 2 ngày mất. Chỉ là một trục của nó thôi, nó còn có 5-6 trục mà mỗi trục thì còn các nhánh nhỏ. Nếu các bạn có tới Kyoto thì đừng bỏ qua hai con phố này nhé. Cả hai con phố này thì đều phù hợp để đi dạo này, mua sắm thoải mái, đặc biệt là vào ngày mưa vì có mái che mà. Shinkyogoku thì là một nơi rất là sôi động và có phong cách trẻ trung. Teramachi thì lại là một nơi lý tưởng cho những ai thích không gian yên tĩnh, tìm những món quà lưu niệm truyền thống và khám phá các hiệu sách hay là những cái phòng tranh nhỏ. Bọn mình nghỉ chân ở một tiệm bánh donut trông rất là ngon. Bọn mình gọi thêm một phần matcha bingsu nữa mẹ ạ. Chờ một xíu họ mang ra. Đợt này mẹ Loan có một cái ý tưởng là mua cái quyển sổ này ở Kyoto ấy. Xong rồi đi đến mỗi nơi thì sẽ lấy lại cái card visit, sau đấy thì sẽ dán vào sổ này. Viết lại cái trải nghiệm. Thế ra ấy, thì kế hoạch của bọn mình ngày hôm nay là bọn mình định là khi mà tắt nắng thì bọn mình sẽ đi đền chùa. Nhưng mà hôm nay là chiều thứ 7 mọi người ạ, cho nên sẽ rất là đông. Bọn mình sẽ còn ở Kyoto đến tận thứ 3 cơ. Cho nên là bọn mình tính là thứ 2, sau khi ngày mai bọn mình đi sự kiện các thứ xong xuôi thì thứ 2 thì bọn mình sẽ dành ra một ngày đầu tuần để bọn mình đi những cái địa điểm và đền chùa cho nó vắng hơn. Và thứ 2 thì dự báo thời tiết là trời cũng sẽ mát hơn ngày hôm nay nữa. Đó, cho nên là bọn mình sẽ dành cho thứ 2. Còn tối hôm nay thì bọn mình chơi ở khu này, tính ra như thế là cũng đã hết một buổi rồi. Nên là bọn mình sẽ tìm một cái quán nào đó để ăn tối mọi người, nhưng mà tại vì tối thứ 7 rất là đông và gần như là các cái quán ăn ở bên ngoài thì đều sẽ phải xếp hàng hoặc là đặt bàn. Cho nên là ở gần đây thì có một cái food hall, nó như một cái trung tâm thương mại luôn ấy, thì bọn mình cũng sẽ vào trong này. Có một hàng sushi băng chuyền cho nên là hai vợ chồng mình sẽ quyết định là ăn sushi băng chuyền ở đây. Bây giờ bọn mình sẽ gọi món ở trên này, sau đó thì cái băng chuyền này nó sẽ chạy ra. Cute. Ok mẹ. Khi mà các bạn gọi món ở trên iPad xong ấy thì nó sẽ đi ở trên cái thanh trượt này đến đây và chúng ta sẽ lấy cái đĩa của mình xuống. Sau khi mà lấy cái đĩa xong thì sẽ ấn cái nút đỏ này để cho cái đĩa nó chạy đi. Tại sao nó chỉ dừng ở bên chồng mà nó không dừng ở bên vợ nhỉ? Anh phục vụ em. Đồ ăn ra khá là nhanh, bọn mình sẽ bắt đầu ăn đây. Ngon nhỉ? Và wasabi tộc lên, nhum này, mềm, cái trứng cá nó nổi lách tách, mà cái cơm cái rong biển nó quyện vào nhau, ở bên trong có một ít wasabi nữa. Mà cái nhum nó mềm, nó ngọt ấy. Bọn mình hôm nay muốn ăn sushi vì là 2 hôm vừa rồi bọn mình ăn bò khá là nhiều. Béo nha.
Ngôi chùa mà bọn mình đang ở đây có tên là Obakusan Mabukuji. Đây là một trong những ngôi chùa được xây dựng vào những năm 1661 bởi thiền sư Ingen, một nhân vật rất là quan trọng của thiền tông cổ Trung Quốc. Bọn mình cũng hy vọng rằng là ngoài Nhật Bản ra thì trong tương lai bọn mình cũng sẽ có cơ hội đi làm ở nhiều nước khác nữa, để chúng ta sẽ dành ra một vài những cái ngày đi chơi cùng với cả nhau, và bọn mình cũng sẽ quay lại vlog để cho mọi người thưởng thức nhé. Tối ngày hôm đó thì mấy anh em đi ăn cùng với cả nhau, hiếm lắm thì mới có dịp gặp nhau như thế này, và hy vọng rằng là trong tương lai sẽ lại tiếp tục được làm việc cùng với cả Linh này, Trang hay là Xanh trong một dự án khác nhé. Sau khi ăn xong thì mấy anh em đi dạo một chút. Đằng sau là tháp Kyoto rồi mọi người. Đây, gì mình sáng cho mọi người nhìn nha. Đó, tháp Kyoto. Các bạn này thì đều sinh sống tại Nhật luôn, là người Việt Nam nhưng mà các bạn đều sinh sống, kiểu sang đây các bạn thì sang đây du học này, các bạn thì sang đi làm này, xong rồi mọi người cũng lập gia đình với cả người Nhật ở bên này luôn. Còn chỉ có duy nhất bọn mình là từ Việt Nam sang chuyến này thôi. Là mỗi lần mà bọn mình đi sự kiện như này là bọn mình lại gặp được thêm rất nhiều những người bạn mới ở nước ngoài và sinh sống tại làm việc ở đấy, để nhiều sau câu này chuyện mới. Mình có thể nghe được nhiều cái câu chuyện mà mọi người di cư sinh sống ở đây như thế nào, khá là hay. Hiểu hơn về đất nước mà mình tới. Tại vì bình thường là mình đi thì mình chỉ có nhìn theo cái thế giới quan của khách du lịch thôi, mình không có hiểu được về cái cuộc sống bình thường của họ ấy. Nhưng mà khi mà mình có cơ hội mình hỏi như này mà từ góc độ của một người Việt Nam ở đây thì nó sẽ cho mình thêm được nhiều cái kiến thức hơn, chứ là khá thú vị. Bây giờ thì bọn mình sẽ tới Toji, một trong những địa điểm chùa khá là gần với cả khách sạn của bọn mình. Ở đây vào mùa thu chắc chắn sẽ rất là đẹp luôn đấy. Các bạn sẽ cần phải mua vé nhá. Sẽ có một vài những cái sự lựa chọn vé. Nhưng mà bọn mình mua cái vé gọi là basic nhất thì là rơi khoảng tầm 800 yên cho một người. Toji thì là một ngôi chùa rất cổ tại Nhật Bản. Toji có nghĩa là đông tự và được thành lập vào năm 796. Đây chỉ là một trong 3 ngôi chùa Phật giáo được phép tồn tại ở thành phố vào thời điểm đó, nhưng ngày nay thì cũng chỉ còn chùa Toji thôi. Vào năm 1994 thì Toji được công nhận là di sản thế giới UNESCO. Ở đây thì sẽ có ngôi chính này, nhà giảng này, tháp 5 tầng và các địa điểm di tích khác xung quanh. Ở đây thì mình nghĩ rằng là vào mùa thu sẽ rất là đẹp vì được bao trùm bởi sắc vàng, sắc đỏ của lá phong, còn mùa xuân thì sẽ là sắc hồng của hoa anh đào. Có một điểm mà mình nghĩ khách du lịch cần phải chú ý, đó sẽ là không được quay phim, chụp hình và nói to ở bên trong điện, còn ở khuôn viên bên ngoài thì mọi người có thể thoải mái hơn nhé. Vì đây đã là ngày cuối bọn mình ở Kyoto rồi, cho nên là sau khi tham quan chùa xong thì bọn mình quay trở lại trung tâm để đi mua quà cho mọi người. Ngày mai thì tụi mình đã về rồi, cho nên là bây giờ bọn mình sẽ đi mua quà cho mọi người. Ở trong tòa Edion này có rất là nhiều đồ ấy mọi người. Thì từ đồ điện tử này cho đến những cái đồ gia dụng sử dụng hàng ngày, cho mọi người có thể vào đây để mà mua quà được nha. Mát lạnh. Ở đây thì khi mà các bạn muốn mua những cái sản phẩm này thì hoàn toàn là có hàng mẫu để cho các bạn thử nhé. Từ những cái đồ gia dụng này như len máy ảnh nọ kia các thứ thì mọi người đều có thể thử được. Trừ những cái đồ ví dụ như là máy giặt hay là bồn cầu thì không thử được thôi. Còn những cái đồ nhỏ nhỏ như thế này thì mọi người có thể sử dụng có thể dùng thử trước khi mà quyết là mua ha.
Buổi tối ngày hôm đó thì bọn mình nhận được lời mời của một nhà hàng tại Kyoto. Họ biết bọn mình đang có chuyến du lịch tại đây nên có nhã ý mời bọn mình một bữa tối. Mình phải công nhận một điều là mặc dù đi mùa hè khá là nóng, nhưng mà hoàng hôn ngày nào thì cũng vàng rực và rất là đẹp. Cũng vì là buổi tối cuối cùng rồi cho nên là tự nhiên ăn bữa này lại rất là hợp lý. Bọn mình ăn uống trong một không gian rất là yên tĩnh này, nhẹ nhàng này, những món ăn thì ngon, tinh tế, cùng với cả ly rượu vang nữa. Như vậy là đã kết thúc một hành trình quá là đẹp ở Kyoto rồi. Sau khi mà ăn xong thì bọn mình quay lại Teramachi để tiếp tục mua quà cho mọi người. Có một lưu ý là ở đây thì khoảng tầm 7-8 giờ tối là các cửa hàng đã đóng cửa rồi, cho nên là mọi người căn cái thời gian để đi qua đây để tham quan nhé. Kiểu khi qua đây thì các cửa hàng đã đóng rồi, chúng ta sẽ không mua được những thứ mà chúng ta cần. Sẵn sàng chiến đấu hy sinh. Họ là lực lượng xung kích. Các lực lượng đã giải phóng các đảo và quần đảo Trường Sa thiêng liêng của quốc tế cao cả. Cải tiến được Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật nâng cấp. Hay quá. Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. Mình sẽ gửi vali, tại vì là chúng mình vẫn sẽ còn một chút thời gian, cho nên là bây giờ bọn mình sẽ đi mua matcha với cả là ăn trưa. Sau đấy thì mới rời khỏi Kyoto để về sân bay Kansai của Osaka. Rồi ạ, bây giờ bọn mình sẽ vào Daimaru, Kyoto để bọn mình mua cái tiệm matcha đấy ở dưới tầng B1. Thật ra nó có một cái store nữa nhưng mà khá xa đây. Với cả cái store đấy thì nó sẽ không có điều hòa nữa thứ ấy. Đây nó chỉ là một cái cửa hàng nhỏ người ta để trong trung tâm thương mại thôi, thì bọn mình mua cũng được. Như kiểu là ở đây là siêu thị, xong rồi mọi người kiểu mua đồ chế biến sẵn để mang về ăn ấy. Cho nên là bọn mình đang chưa thấy có bao giờ. Bát mì trông khá là chất lượng luôn đấy mọi người ạ. Mình thì gọi súp miso, còn mẹ Loan thì gọi là súp ninh từ gà, xương gà. Đó. Chúng mình rất thích ăn ramen mà có thêm cái măng ngâm này. Mọi người đi ăn ramen mà có thêm cái măng ngâm này mọi người gọi nhá, ngon lắm. Với cả trứng ngâm tương đã. Lúc mà bọn mình đến đây thì hàng hơi vắng, cho nên bọn mình cũng hơi băn khoăn một tí, nhưng mà tại vì có đúng một hàng ramen ở trong chỗ khu trung tâm này thôi, cho nên là bây giờ sẽ ăn xem là nó có ok không nhé. Itadakimasu mọi người. Nó là ramen ở bên Nhật ấy mọi người, nó sẽ hơi mặn một chút thôi, nhưng mà cũng được. Nhưng mà Tôi nhớ phở quá. đầy topping các thứ luôn ấy. Tại vì bát của mình là bát đặc biệt. Tô đặc biệt. Trong cái này cũng ngon này. Anis. Mẹ heo đang mua cái này cho Cam, là một cái mà để quàng vào cổ cho mát ấy mọi người. Kiểu khi mà Cam đi học tập thể dục ở trường ấy thì hơi nóng, cho nên là nếu cái này sẽ ok. Cái này thì cứ để vào trong ngăn đá tủ lạnh, sau đó thì sẽ quàng lên cổ cho nó mát. Xong rồi khi hết lạnh thì lại cho lại vào tủ lạnh. Sau khi mua đồ xong xuôi thì bọn mình đi về lại khách sạn. Ở khách sạn thì sẽ có xe buýt để đưa ra bến tàu và hoàn toàn là miễn phí. Ở ga Kyoto thì để về lại sân bay Kansai thì chúng ta sẽ qua đường ray số 30. Mình nói luôn để cho mọi người sau này đỡ mất công phải tìm ha.
Hai vợ chồng mình có nói với nhau là chắc sau này vào mùa thu hay là mùa xuân thì bọn mình sẽ quay lại Kyoto. Tại vì ở đây thì có những cái nét đặc trưng rất là cổ kính của Nhật Bản. Mình nghĩ rằng là đi vào mùa thu hay là mùa xuân thì sẽ đẹp lắm. Và hẹn các bạn ở những vlog sắp tới ở Kyoto nhé. Bọn mình đã về lại cái chỗ mà hôm mà mình chuẩn bị đi tàu vào Kyoto với mọi người. Thì ngay bên cạnh đấy là cái khách sạn Nikko kìa. Đó thì đêm ngày hôm nay thì bọn mình sẽ ở khách sạn Nikko này. Tại vì là sáng ngày mai thì bọn mình sẽ check in rất là sớm nên bọn mình ở trên sân bay luôn. Trời xanh ngắt luôn, trông như một bức tranh. Đây là phòng của bọn mình đấy mọi người. Xinh xắn. Ngay cạnh sân bay luôn, rất là tiện. Tại vì là ngày mai thì 7 giờ sáng bọn mình đã cần phải có mặt ở sân bay rồi. Cho nên là hôm nay bọn mình ở đây. Buổi tối ngày hôm đó thì bọn mình vào lại trong sân bay Kansai để ăn tối. Ở trong này thì sẽ có những kiểu food court đấy mọi người ạ. Có rất là nhiều những cái sự lựa chọn để cho mọi người có thể lựa, sau đó thì mang về bàn chung để ăn. Bọn mình ăn cơm bò và sau đó cũng tranh thủ về khách sạn để đi ngủ sớm thôi. Sáng ngày hôm sau thì 7 giờ sáng là bọn mình đã phải có mặt ở sân bay rồi. Nhưng mà đẩy từ khách sạn sang bên sân bay thì cũng rất là nhanh, chỉ mất khoảng tầm 5 phút thôi. Và sau đó thì nhập cảnh vào cũng siêu nhanh luôn, mọi thứ đều tự động hết, khoảng tầm 5 phút nữa là bọn mình đã vào bên trong phòng chờ rồi. Hy vọng rằng là sau vlog này thì mọi người đã có thêm được những trải nghiệm mới khi tới thành phố Kyoto. Ngoài việc là chúng ta đi những chùa chiền hay là những địa điểm du lịch quá là nổi tiếng rồi. Nếu các bạn đã xem đến đây rồi thì cho chúng mình xin một biểu tượng máy bay và một comment gì đấy để bọn mình biết rằng là các bạn đã xem hết vlog này. Bật mí là sắp tới thì bọn mình sẽ đi nhiều nơi lắm đấy.